Đầu tiên, anh chị chụp ảnh tấm gỗ mà chúng ta muốn đục hoa văn. Lưu ý, chụp máy ảnh phải vuông góc với tấm gỗ và lấy được hết biên dạng gỗ. Trước khi chụp ảnh tấm gỗ, kẻ đường thẳng từ trên xuống dưới để chúng ta làm đường làm mốc. Tiếp theo, vào phần mềm GDPaint 5.21. Chọn File, Import, chọn Image. Ô cửa sổ Import File hiển thị, chúng ta chọn định dạng file JPG, sau đó chọn hình vừa chụp xong. Tiếp đó, chúng ta sẽ vẽ lại biên dạng gỗ của tấm gỗ chúng ta muốn đục. Kích vào chọn đường Polyline, chọn H, S-Line, sau đó click chuột trái để vẽ biên dạng gỗ. Chúng ta vẽ đến đâu thì click chuột trái đến đó. Đến đoạn cua góc, chúng ta click chuột trái, sau đó click chuột phải để cua góc. Nếu vẽ xong, chúng ta bấm phím L để quay lại. Chúng ta muốn di chuyển mẫu đi thì giữ Shift và bấm về chuột phải. Di chuột đi và kéo hình ảnh đi theo. Rồi tiếp tục vẽ đường biên dạng gỗ. Khi chúng ta vẽ đến điểm bắt đầu, click chuột trái để nối điểm đầu và điểm cuối. Sau đó, click chuột phải 3 lần để kết thúc. Tiếp theo, vẽ đường thẳng mốc. Click chuột trái để chọn lệnh vẽ đường thẳng. Click vào lệnh vẽ đường thẳng tuyệt đối như trên màn hình. Chúng ta bắt đầu kẻ từ điểm mực như màn hình. Nếu không bắt điểm thì chúng ta sẽ chọn lệnh bắt điểm Snap Flow Point. Chúng ta sẽ chọn một đường thẳng từ dưới lên. Click chuột trái và click chuột phải 2 cái để thoát lệnh. Sau đó, xóa ảnh bức gỗ đi. Tiếp theo, chúng ta chỉnh sửa kích thước của biên dạng gỗ vừa vẽ xong sao cho bằng kích thước của biên dạng gỗ thực tế ở ngoài. Bởi vì kích thước của ảnh bao giờ cũng nhỏ hơn kích thước sản phẩm ngoài thực tế. Trước đó, đo được đường thẳng làm mốc của mình là 50 cm. Chúng ta dựa vào đường thẳng gốc để chỉnh tỷ lệ phù hợp. Các bước lấy tỷ lệ và thay đổi kích thước mẫu. Đầu tiên, chúng ta click chọn đường thẳng làm mốc, chọn Transform. Chọn Scale Alt 4. Sửa chiều dài của đường mốc thành 500. Thực hiện thao tác như màn hình. Sau đó, copy thông số ở ô ID Factor, nhấn OK.
Đồng thời chúng ta xóa luôn đường móc đi. Mục đích của chúng ta chỉ cần lấy số tỷ lệ. Tiếp theo, chúng ta chỉnh sửa kích thước của đường bao tấm gỗ. Chọn lệnh chỉnh sửa vector 2D. Chọn Transform, Scale ALT4. Cách chọn vào Same Proportion để khi chúng ta sửa kích thước một chiều thì kích thước của các chiều còn lại sẽ giãn theo. Ở OXD Factor, chúng ta sẽ dán số tỷ lệ vừa copy lúc trước và chọn OK. Tạo nền 3D cho đường biên dạng. Quét chọn mẫu, chọn Add Surface, chọn Vision Reline. Cửa sổ hiện ra. Ở ô Ellipse chúng ta chọn Rectangle, bấm OK. Tiếp theo, chúng ta tạo chỉ cho đường tròn biên dạng. Quét hết đường biên dạng. Đưa hình vào biểu tượng bút 3D. Tiếp theo, bắn đường offset đường bao bên ngoài. Chúng ta sẽ làm đường chỉ 1 cm. Cách chọn đường biên dạng. Sau đó chúng ta cách chọn lệnh Offset Cover. Ở ô hiện lên, chúng ta chọn độ dày của chỉ ở ô Offset. Sau đó bấm OK. Tiếp đó, click chuột trái vào đường muốn bắn chỉ. Chúng ta lựa chọn bắn vào bên trong. Mũi tên đi vào bên trong là đường chỉ sẽ bắn vào bên trong. Bấm chuột phải để thoát lệnh. Bấm chuột phải xong, sẽ gom hai đường thẳng một khối. Quét chọn hai đường này, chọn lệnh gom. Lệnh gom là lệnh có màu xanh nước biển. Chúng ta bấm lệnh bắn chỉ Shift D, bấm đè Shift và bấm phím D. Trong ô Selection, ở góc trên bên phải màn hình chúng ta chọn Ellipse. Base HT là chân chỉ, chúng ta để là 5 ly. Ô Phi Hair là độ cong của chỉ. Chúng ta chọn Same 2 là 5 ly. Như vậy độ cao của chỉ là 1 phân. Sau đó, click chọn vào một điểm bất kỳ trên đường chỉ chúng ta mới tạo. Như vậy đã làm xong chỉ. Sau đó đưa mẫu về mặt dương để cắt ghép cho dễ dàng. Đưa mẫu về mặt dương để ghép. Chọn Model, chọn Transform Z, Pick Min Z to XOI. Sau đó đưa mẫu về lại chế độ bình thường. Cho nổi hình 3D lên vào ô Display Mode, hình hai mũi tên màu đỏ, chọn Save, OpenGL. Tạm thời ẩn trang làm việc của mình đi. Vào kho mẫu free.vn để tìm kiếm họa tiết mà mình thích và sẽ cắt ghép trong đường biên dạng gỗ.
Sau khi chọn được mẫu thì mở mẫu lên. Chúng ta cần 2 mẫu 3D. Copy 2 mẫu này và dán sang trang vừa làm đường biên dạng gỗ xong. Lên ý tưởng cắt ghép và phôi gỗ. Chúng ta lên ý tưởng cắt ghép lên tấm gỗ. Ví dụ, cắt ghép chi tiết ông già câu cá, đàn vịt vào núi, cây. Chúng ta chọn bức tranh cần để lấy chi tiết, click vào bút 3D. Trước khi cắt, chúng ta cần đưa mẫu về mặt dương. Vào Model, trên Form Z, chọn Min Z to XOE. Sau đó, chúng ta sẽ khoanh vùng vào những phần muốn cắt. Click chuột trái vào ô vẽ hình chữ nhật và khoanh vùng lại. Sau khi khoanh vùng hết các chi tiết, chọn các chi tiết muốn cắt ghép. Chọn Model, Crop Model 9. Quét sạch những chi tiết mà ta mong muốn. Sau khi các chi tiết đã rời ra, chúng ta quay về chế độ bình thường. Click vào bức tranh ban đầu, đưa vào mẫu 3D để tiếp cắt lấy chi tiết. Chọn Model, Crop Model 9, click bỏ chọn, Delete Original. Chúng ta click vào đường giới hạn giao. Tương tự, chọn chế độ bình thường. Lại kích vào bức tranh gốc và đưa vào bút 3D lấy chi tiết tiếp theo. Lại dùng lệnh Model Crop Model 9, kích vào Delete Original và chúng ta kích vào chi tiết cần lấy.
Đã cắt các chi tiết cần cắt ghép xong, chúng ta tiến hành xóa những chi tiết thừa. Đầu tiên là bức tranh ông già. Click chọn vào chi tiết dùng bút 3D, dùng lệnh Shift R để xóa. Lưu ý bỏ lệnh kẻ thẳng đi. Để xóa đường cong đẹp hơn, sử dụng lệnh Shift W. Bấm phím H để hiện mũi lên. Bấm ESC, phím ESC trên bàn phím để thoát lệnh. Sau đó bấm Shift, bấm W. Chúng ta bấm H để hiện mũi dao lên. Lệnh này có chức năng như sau. A là nhỏ, phím S là to, phím D độ rộng mũi dao, phím F là hẹp mũi dao, Q là độ nông, W là sâu. Tiếp đó chúng ta sẽ xóa phần thừa đi cho đẹp. Nếu xóa mà bị lệm vào mẫu, chúng ta sử dụng lệnh Shift H để quy định số lần quay lại. Ví dụ để 5 lần rồi bấm chuột phải. Đối với các miếng ghép khác thì làm tương tự. Chỗ nào khó quá chúng ta phóng to chi tiết lên.
Lệnh xóa theo vùng màu. Chọn khu vực muốn xóa, chọn Polyline, bấm S, H, S-Line. Chúng ta bấm P và quét hết thì sẽ phân vùng màu như màn hình. Sử dụng lệnh Shift R xóa theo vùng màu. Overhead chọn bằng 0, chọn Color, chọn Gen Smooth Size. Bấm giữ Shift click chuột trái vào vùng màu, thả Shift ra. Click chuột trái một cái vào vùng màu để xóa đi. Phần hơi răng cưa thì mình có thể dùng lệnh Shift W để mài lại. Sau đó nhớ chọn vào Ignore. Mảnh ghép thứ hai đã xong. Khi làm việc với file có kích thước lớn, chúng ta nên lưu file làm việc lại để tránh sự cố làm hỏng hoặc mất file. Mảnh ghép thứ ba làm tương tự. Click chọn vào mảnh ghép thứ ba, chọn bút 3D. Chúng ta có hai chế độ chế độ xem màu và chế độ xem nông sâu. Shift N là xem màu, Shift P là xem nông sâu. Sử dụng Shift R để xóa vùng màu thừa. Những chỗ nhỏ mình sẽ phóng to chi tiết và thu nhỏ vùng xóa. Dùng Shift W để mài vùng có răng cưa. Làm tương tự với các vùng màu thừa khác.
Các chi tiết của núi chúng ta cũng mài như vậy. Vậy là chúng ta đã có 3 mảnh ghép. Tiếp theo, chúng ta bố trí các mảnh ghép vào phôi gỗ. Chúng ta sẽ ghép vào nông già bên dưới như thế này. Xếp phần con vịt và đóa hoa sen ở bên trên. Tiếp đó là phần núi trên cùng. Lưu ý, file làm việc khá lớn nên anh chị cần ấn lưu file liên tục để tránh mất file. Nếu file load chậm, tốt nhất nên tắt file đi và mở lại. Chúng ta hãy sắp xếp bố cục sao cho đẹp.
Sau khi sắp xếp xong những phần trống, chúng ta thêm chữ vào để tranh đẹp hơn và ý nghĩa hơn. Phần mẫu con vịt chúng ta thấy để ở góc trái của phôi gỗ sẽ nhìn hợp lý hơn. Vậy ta sẽ tạo mẫu đối xứng con vịt bằng cách click chọn lệnh đối xứng và lệnh kẻ thẳng. Kẻ một đường từ trên xuống. Như vậy, chúng ta đã có mẫu đối xứng của con vịt. Tiếp tục, chúng ta sắp xếp bố cục các mẫu cắt ghép sao cho hợp lý và hợp mắt. Để viết chữ, chúng ta bấm vào chữ ABC trên thanh công cụ, mở phần mềm Unicode lên, chọn mã tiêu chuẩn TCVN3 và đóng lại. Trở về file mẫu đang làm, chọn phông Setup và chọn phông chữ đẹp mắt, nghệ thuật một chút.
Ví dụ ở đây chúng ta chọn phông VN Aristotle, tích OK. Chúng ta tiến hành viết chữ, ví dụ chữ nhẫn. Bấm chuột phải để thoát lệnh. Sau đó chúng ta chọn biểu tượng hình vuông 3 màu để về mẫu ban đầu. Sau đó tạo nền 3D cho chữ nhẫn. Click chọn vào chữ nhẫn, chọn công cụ Add Surface, chọn Region Reline, chọn Rectangle và bấm OK. Click chọn lềm chữ và sau đó đưa vào bút 3D. Tiếp đó, đổ màu cho chữ, ấn phím P. Cảm thấy chữ nhẫn hơi to, chúng ta kéo nhỏ lại. Zoom to những phần vector giao nhau, chúng ta tiến hành cắt đi. Chọn Edit, chọn Trim, bấm chuột phải để cắt những đường vector giao nhau. Sử dụng lệnh Edit, Divide. Chúng ta nhấn phím P và gom lại. Bấm phím P để đổ màu và dùng lệnh Shift R đổ khối. Click chọn vào Color, ô 2 chúng ta sẽ để chữ cao tầm 5 ly. Click chọn vào Gen Smooth Size. Click chọn màu cần đổ. Nhấn chuột trái để đổ màu. Sau đó chúng ta sẽ thoát ra bên ngoài theo lệnh hình vuông 3 màu.
Sau đó, ghép tất cả các mảnh ghép vào với nhau. Lưu lại trang làm việc và chuyển về chế độ 2D để ghép mẫu. Click chọn vào ô Display Mode, chọn 2D Display. Click vào biểu truyện con mắt. Click chọn hết vào Add Surface. Chọn Reconstruct Mesh. Nhìn sang bên phải màn hình, Margin điền số 0, bấm OK và chờ mẫu ghép lại với nhau. Ở đây ta thấy độ cao của mẫu ghép đã bằng nhau và hợp lý. Sau khi ghép xong, chuyển về chế độ 3D thì chúng ta sẽ làm đường giao cho mẫu chạy. Làm đường giao cho mẫu chạy. Làm đường giao tinh và giao thô cho mẫu chạy. Cách làm tương tự video hướng dẫn mà CNC Đông Phương Vincam đã xuất bản trước đó. Hãy cùng xem lại video hướng dẫn ở cuối. Vào Transform, Move to Add Origin, chọn tốc cộng và bấm OK. Những đường vector thừa hãy xóa đi. Tách hai đường vector đường bao ra, bấm vào lệnh tách. Chúng ta chọn vào đường bên trong và bỏ đi, lấy đường bên ngoài làm đường giới hạn giao và làm đường giao. Chúng ta quét chọn Toolpath Wizard, chọn Cover, chọn cắt tiếp bằng 0, nhấn Next và Finish và làm tương tự bài hướng dẫn làm đường giao thô giao tinh.
Sau khi xong, chúng ta xuất đường dao ra và đặt tên file. Như vậy, CNC Đông Phương Wincam đã hoàn thành video hướng dẫn làm đường dao theo biên dạng gỗ. Xin chào và hẹn gặp lại ở những video tiếp theo.